Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Vậy là tạo hình mới của Ngân Nguyệt đã chính thức lộ diện. Visual ngoan xinh yêu này có làm các đạo hữu động lòng không nào? Comment ý kiến bên dưới cho mình biết với nha. Bây giờ thì tiếp tục với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 151. Đang lúc Hàn Lập và Ngân Nguyệt nói chuyện thì đám người Tôn Sư Huynh liền tìm đến dược viên. Lúc này đây, nhìn vẻ mặt khó nói của Tôn Sư Huynh, Hàn Lập liền biết tỏng ông anh này đến đây vì chuyện gì. Thấy đối phương cứ ngắt ngứ như gà mắc tóc, Hàn Lập liền hỏi thẳng luôn về việc xử lý Tuyết Vân Hồ ra sao. Nghe vậy, Tôn Sư Huynh lắp bắp xin lỗi Hàn Lập. Thế nhưng, biểu cảm bình thản của hắn khiến vị sư huynh kia vô cùng thất kinh. Ngay sau đó, Hàn Lập bình tĩnh giải thích rằng mối quan hệ giữa họ chỉ xoay quanh yêu hồ nên không thể là chuyện khác. Tới đây, Tôn Sư Huynh cũng liền thở dài, xác nhận Tuyết Vân Hồ đã biến mất một cách khó hiểu khỏi túi Bích Vân, cho nên hắn lo lắng vì việc này có thể ảnh hưởng đến mối quan hệ tốt đẹp mà bản thân muốn xây dựng với Hàn Lập. Tôn Sư Huynh còn khó xử hơn nữa khi không có linh thạch để bồi thường, đành hứa hẹn sau này kiếm được sẽ không để Hàn Lập chịu thiệt. Ai dè, Hàn Lập lại cười tủm tỉm bảo bản thân không quá bận tâm về linh thạch, đúng là người giàu có khác. Không khí đến lúc này mới trở nên dễ thở hơn. Tán gẫu một hồi, Tôn Sư Huynh bỗng nhớ ra và hỏi Hàn Lập có tham gia thí kiếm đại hội diễn ra nửa năm sau không. Thấy Hàn Lập ngơ ngác, Tôn Sư Huynh liền một tiếng, nhận ra Hàn Lập mới vào tông môn có 1 năm mà lại còn ru rú ở dược viên, nên việc không biết cũng chẳng có gì là lạ. Thế là Tôn Sư Huynh liền thao thao bất tuyệt kể cho Hàn Lập nghe về thí kiếm đại hội, sự kiện hot hòn hot mà cả đệ tử nội môn lẫn ngoại môn đều dần dần bàn tán, đặc biệt là mấy thanh niên muốn nổi tiếng. Đây là sân chơi do ba phái Vân Mộng Sơn tổ chức, dành riêng cho các đệ tử mới nhập môn dưới 30 tuổi. Nghe là thấy trẻ trung năng động rồi. Đặc biệt hơn, thì kiếm đại hội còn dính dáng đến việc ba phái cùng quản lý linh nhãn chi thụ của Vân Mộng Sơn. Nghe đến đây, sắc mặt Hàn Lập bỗng trở nên nghiêm trọng hẳn, có vẻ lại có âm mưu gì đây. Thế vậy, Tôn Sư Huynh được dịp flex về độ hóng hớt, độ nhanh nhạy trong việc thu thập thông tin của mình. Hắn tiết lộ, đại hội này là cách ba phái Lạc Vân Tông, Cổ Kiếm Môn, Bách Xảo Viện phân chia linh dịch từ thánh thụ. Phái nào áp đảo hai phái kia sẽ được lấy một nửa thuần dịch, hai phái còn lại chia nhau phần còn lại. Vì vậy, đại hội rất được coi trọng, phần thưởng cho người thắng cuộc rất phong phú, bao gồm pháp khí đỉnh cấp và một viên định linh đan. Tuy nhiên, quán quân thường thuộc về Cổ Kiếm Môn do họ mạnh về kiếm tu. Nghe vậy, Hàn Lập hỏi liệu đệ tử luyện khí kỳ và trúc cơ kỳ có tỉ thí cùng nhau không? Tôn Sư Huynh xác nhận là có, khiến Hàn Lập cảm thấy điều đó có vẻ không công bằng với đệ tử luyện khí kỳ. Thế là Tôn Sư Huynh liền giải thích cặn kẽ rằng đại hội chủ yếu dành cho trúc cơ kỳ, còn luyện khí kỳ chỉ là phụ họa thôi. Cũng có vài ba đệ tử luyện khí kỳ có thể lọt vào top 10, thường là nhờ sở hữu pháp khí uy lực lớn do trưởng bối cấp phát. Lúc này mới thấy được tầm quan trọng của con ông cháu cha. Nghe xong, Hàn Lập hỏi thêm về lợi ích của việc đạt danh tiếng thì biết điều hấp dẫn nhất là cơ hội được minh thanh linh thủy sau khi lọt vào top 10. Linh thủy này được pha chế từ giọt linh dịch đầu tiên của thánh thụ và các tài liệu quý hiếm, giúp mắt có thể xuyên thấu sương mù và đá. Đây là lý do chính khiến mọi người cố gắng lọt top. Sau khi Tôn Sư Huynh rời đi, Ngân Nguyệt nhanh trí nhận ra Hàn Lập rất có hứng thú với chuyện này. Nó hỏi hắn muốn định linh đan hay minh thanh linh thủy. Hàn Lập nói cho nàng biết, trẻ con mới chọn, người lớn muốn cả hai. Hắn tiết lộ ý định thực sự của mình là muốn nhân cơ hội này tiếp cận linh nhãn chi thụ để lấy linh căn của nó, sau đó dùng tiểu bình nuôi dưỡng để có linh thủy và linh đan không giới hạn, đồng thời tìm cách lấy phương thức phối chế. Nghe vậy, Ngân Nguyệt cũng đồng ý rằng hai vật này đều hữu ích và cơ hội này không nên bỏ lỡ. Đúng lúc này, một truyền âm phù xuất hiện, triệu tập tất cả đệ tử Thiên Tuyền Phong. Hàn Lập suy đoán lệnh triệu tập có thể liên quan đến thí kiếm đại hội, vậy là Ngân Nguyệt lập tức nhắc nhở hắn không nên quá nổi bật để tránh bị tu sĩ cấp cao chú ý. Không lâu sau, Hàn Lập đã được mộ phái linh đưa đến Tẩy Tâm Điện. Lúc này có rất nhiều đệ tử khác cũng đang chờ ở quảng trường. Bất ngờ, Độ Đông xuất hiện bên cạnh và hỏi thăm về tình hình của Hàn Lập. Gã ta kể rằng Tương Sư Bá có ý bồi dưỡng Hàn Lập vì thêm phú chế phù. Nghe vậy Hàn Lập thầm cười lạnh vì Tương Sư Bá lại bồi dưỡng một người có tâm thuật bất chính như Độ Đông. Thấy hắn tỏ ra phòng bị, Độ Đông thần bí nói rằng muội sư thúc là đệ nhất mỹ nữ Thiên Tuyền Phong và việc Hàn Lập đi cùng nàng sẽ gây ra không ít drama. Hàn Lập lúc này chỉ có thể cười khổ. Độ Đông tiếp tục thăm dò xem Hàn Lập có biết tin tức gì không. Hàn lão ma nhìn Độ Đông với ánh mắt thâm ý, khiến tên gia hỏa này cảm thấy bị nhìn thấu. Vậy là Độ Đông miễn cưỡng nói vài câu rồi cáo từ. Đúng lúc này, phong chủ họ Tân triệu tập tất cả các đệ tử Thiên Tuyền Phong, bao gồm cả Hàn Lập và Độ Đông, liền tiến về phía trước tập trung. Ngay sau đó, phong chủ họ Tân thông báo rằng thí kiếm đại hội sẽ được tổ chức sau nửa năm tại Bách Xảo Viện, sau lần trước tổ chức tại Lạc Vân Tông. Đại hội sẽ chọn ra 10 người đứng đầu từ 30 đệ tử của 3 môn phái. Lạc Vân Tông sẽ tuyển chọn người tham gia từ trong tông. Trong số 30 vị trí, 6 vị trí sẽ do Lục đại phong chủ chỉ định, không cần thi đấu. 24 vị trí còn lại sẽ do các đệ tử phù hợp điều kiện thi đấu. Các đệ tử thắng cuộc sẽ được trưởng lão bồi dưỡng thêm. Vòng tuyển chọn trong tông sẽ diễn ra sau 1 tháng. Phong chủ cũng nhắc nhở các đệ tử rằng những ai đã quá 30 tuổi hoặc tu vi chưa vượt qua luyện khí kỳ tầng 10 thì không được tham gia, còn lại không có hạn chế nào khác. Mọi người có một nén hương để suy nghĩ, ai cảm thấy đủ điều kiện và muốn tham gia có thể tự động đứng sang một bên. Riêng mộ phái linh đã được phong chủ và vũ sư tổ chỉ định, không cần thi đấu.
Sau đó, phong chủ ra lệnh cuộc tuyển chọn chính thức bắt đầu. Đến đây thì cũng hết tập 151 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.